cháu bác viết một cái di chúc cho con của cháu thừa kế tài sản, xong là cháu sẽ ra đi. Tôi biết ngay mà cô có cái ý đồ tham lam rồi, vừa mới về đến thì đã đòi viết di chúc nọ kia rồi. Tôi không phải nói nhiều lời với cô nữa, mẹ cũng không cần phí lời nói với cô nhiều nữa. Cô là con người chắc chắn là cô có ý định rồi, xấu rồi. Vợ ơi, Anh về xem nói chuyện với mẹ xem là cô Hạnh cô ở đấy, xem là cô ấy có cái mưu tính toán gì anh. vợ ở nhà nhé. Vâng, hôm nay ngày chợ mà em đang bảo tính lên đi bán hàng thì không có tiền không? Vâng, nếu em đi chợ hay làm gì thì em cứ làm. Đi mà không về thì em đi chợ, nếu mà về thì em đi. Vâng. Anh về anh xem cô Hạnh với lại mẹ anh nhé. Anh nói kéo xem thế nào, xem có cô ta có chịu rời xa ra khỏi nhà không. Anh về anh xem là con Hạnh với lại mẹ anh như thế nào, xong là anh xem bàn với mẹ, xong là có khi anh cho Hạnh đi về, anh bảo cho con ở đây học thế thôi. Anh biết thời gian này Hạnh ở đây thì nó cũng không được tốt lắm, với lại ở gần ở nhà mình mà không biết nó tính nó như nào. Chắc chắn là anh nghĩ là chắc là nó là không phải con người tốt đâu, chắc nó còn muốn lợi dụng một cái gì. Thế tốt hay xấu ngày xưa anh yêu anh không biết à? Hồi xưa thì khác, còn bây giờ thì bây giờ nó khác. Bây giờ lâu lắm rồi mới lên đây thấy tính cách nó sống nó kiểu nó khác khác đấy. Không tốt hay xấu thời gian chứng minh, bây giờ anh về anh giải quyết cho nó xong đi. Thế những ngày anh đi làm thì cô ở nhà đối xử với vợ như thế nào? Chả có gì đâu anh ạ. Vợ nói cho chồng biết đi. Không có gì đâu, mọi bằng chứng em cho ra cho công an cho nó xong. Khi nào Vợ đừng giấu chồng đấy. em không giấu gì cả, nhưng mà anh cứ về giải quyết cho xong. Vâng, hôm nay anh về anh xem Có gì như thế thì nào thì về vợ chồng mình lại nếu bàn nhau tiếp. không được thì anh cũng cho nó đi về hay đi đâu. Thì cho đi về thì lúc nào anh chẳng bảo nó đi về mà nó có chịu Vâng. đi về đâu, đúng không? Có phải là mình không cho nó về đâu. Hay là anh thích cho nó ở đây? Không, làm gì có thế. Anh muốn đuổi từng ngày từng giờ nhưng mà cho qua vướng con. Bây giờ đang ý là cho nó ổn ổn một chút cho con nó được cái tâm lý học một thời gian, sau đó là cho nó đi chứ làm gì có chuyện ở đây được. Thôi anh đi về đi. Anh đi về thôi. Chắc chắn là cô ta không phải người tốt đâu. Cô phải người tốt, cô không phải làm như thế. Đi đây. Vợ ở nhà xem là đi không đi thì làm việc nhà nhé. Lúc không làm có gì ăn hơn. Hôm nay ngày chợ nhưng mà chắc không đi bán hàng, mệt mỏi quá. Gội đầu xong ở nhà làm quanh quanh việc nhà đó. Sau tí gọi cho công an, giao cái ghi âm này cho công an trước mới được. Bây giờ mình cũng chưa vội phải nói cho anh ấy không biết đâu, không biết ý của anh như thế nào, hay là anh còn bênh yêu cũ như thế nào, để chờ xem thế nào đấy. Cháu ở nhà đấy, quét nhà cái cửa cho bác đi xuống chợ mua mấy cân cháo để về tủ lạnh ăn dần. Mai hết thầy chợ là lại không mua được đồ. Vâng, đi. Lúc nãy tôi điện cho tướng rồi, bảo lúc nó ra đây nói chuyện, tôi
làm việc cho tôi. Bác bảo em muốn ra đây công ty cháu lại vào trong đấy. Tôi điện nó bảo một lúc nữa nó ra mà. Thì cô cứ dọn dẹp nhà cửa cho tôi nhé. Vâng, bác cứ đi đi. Mình đang lo bà Tuyết đang giữ trong video trong điện thoại của bà ấy có cái đoạn video bà ghi mình nói sợ bà ra cho công an. Mình đang lo có biết mình đi nói với bà ta là mình để con cho bà ta hay là mình sẽ bỏ đi, không biết bà ta có chịu không? Mà bà ta xóa video thì cho là mình để con cho bà ta, không biết bà ta có chấp nhận không. Đang nghĩ tôi biết bà ta cho anh Hướng nghe cái đoạn ghi âm đấy chưa, nhưng mà nếu mà bà ta lấy cho anh Hướng nghe rồi thì mình nói với anh Hướng bảo là mình suy nghĩ vùng một mình lỡ nói, mình lo cho con quá xong mình nói linh tinh. Ngày xưa anh Hướng yêu mình thế mà chắc anh Hướng tin mình. Rồi đã lỡ nghĩ là gì cho mình chuyện đến đâu hay đến đâu, anh Hướng mà không vào xuống dưới này thì lại vào trong kia mà không tiếp, sợ bà ta làm cái gì, bà ta có làm được gì cho mình không? Bây giờ mình phải chịu khó lấy lòng bà già này đã, bởi vì bà già này đang mong cháu có con của cháu lắm. Bây giờ mình phải lấy lòng bà này, mà mai kia thì bà mới để tài sản cho con của mình. Giờ mình phải giao cái đoạn ghi âm video các thứ cho công an giữ mới được. Hôm nay chẳng hiểu mình nói chuyện với cô ta xem cô ta như thế nào. Họ công an xem công an điều tra được về cái gì chưa. Ngày xưa có biết bà ta học cái lớp đại học gì không, mà bà ta nói chuyện có lúc mình không thể đáp trả lại được, mình không thể nói trả lại cho bà được, vướng bạc họng luôn, bà mình nhảy lên họng của mình nói. Bây giờ mình cũng làm việc thật tốt. Bây giờ bà này mới lấy lòng được bài giảng. Còn biết thì bây giờ mình để lấy lòng rồi.
con thì không bỏ con, ông ta tài sản lớn thế anh lớn cái này giàu thật đấy. Được nào thì kiểu tài sản không buộc để con của mình, bạn ta có con rồi. Bà cứ ở đấy mà ăn mừng đi, bà cứ tưởng bà oai lắm à, bà không có con nữa, mai đằng nào tài sản cũng thuộc về con của tao hết rồi. Bây giờ đấy xem ai là người chiến thắng, cái lúc đấy người thắng cuộc sẽ là phải mang ra bàn lau sạch sẽ trên những mình để gọi là làm. Mẹ cái bà già này đi chợ sao còn lâu thế nhỉ? Thì anh muốn về ăn thì lại làm căng rồi, không mình không khéo thì mình lại mất con cho ông ta, mất không ấy. Căng đi cái mình thấy tài sản này. Bà Tuyết này ông Hướng à, tôi là cái loại người tù, đi tù ra rồi, tôi sẽ bất chấp tất cả, tôi không sợ đâu. Nhưng mà bây giờ tôi cũng vì con của tôi nên tôi mới cố gắng chịu đựng thôi, không thì tôi không ngán hai người đâu. Tôi là cái loại đã ngồi tù ra rồi, tôi sợ cái gì, ta chẳng có gì để mất. Đây nhà tôi cũng về lúc nào chẳng được. Cô đang làm gì đấy? Mẹ tôi đâu? Mẹ đi, bác đi chợ. Cái mẹ tôi đi chợ lâu chưa cô? Đi đâu rồi ạ? Tôi thấy này, anh ngồi đây đi, em dọn cái này thôi. Cảnh sát trước không thấy nghe máy nhỉ, chắc là đang họp. Để tí mình gọi lại, không thấy nghe máy. Đi làm việc ra. Em biết đâu, anh Toàn đi làm đấy. Ở nhà thì biết Toàn ngại em đâu, không biết đâu. Thế tôi thấy vợ tôi nói gì đâu, các cô tự bịa đặt chứ. Có, anh ạ, em biết rồi. Chắc là cô lười, cô chịu làm việc, xong bắt đầu cô nói lung tung, nói xấu vợ tôi. Em có nói xấu đâu, em nói sự thật đấy. Thế cô với mẹ tôi ra đây, cô thấy như nào? Hôm trước tôi đã bảo cô ở đây với con ở đây đi học nó gần đúng yếu. Con sáng lắm chưa không? Con chăm mẹ, con mới ra này. Đi mua với con chấm. Cô phải
Đây nhung nhung gia đình nhà tôi lắm đấy. Thế mẹ ơi, thế hôm qua con đi làm về thì mẹ vào trong nhà vợ con á, nhà em Tuyết á. Ba mẹ vào trong nhớ thằng cháu quá, vào để gặp nó một tí, nhưng mà lại đi ở đường lại gặp cái Hạnh đi ra đấy. Thế nó bảo ra gặp mẹ, thế mà không có việc gì. Nó bảo chả biết ở với nhà con được tuần rồi, nhưng mà mẹ có biết gì đâu, chuyện lớn như thế mà các con giấu mẹ không nói. Thế Hạnh bảo là Tuyết lấy cả điện thoại của nó, xong là cất không cho điện thoại. Thế sao là lại cư xử không thấy vui mấy. Thế nó ra gặp mẹ bảo và để nói chuyện, nhưng mà mẹ lại đi nửa đường lại gặp cái Hạnh ở đấy. Thế lại quay vào sang nhà Tuyết thì con chả ở nhà, nên mẹ mới điện cho con ra đây xem tình hình như nào. Chuyện lớn như thế mà cái Hạnh mẹ con nó vào ở nhà Tuyết như thế mà không nói cho mẹ biết đâu. Dạ con thưa mẹ, việc này đáng lẽ con cũng nói cho mẹ biết, nhưng mà thôi thì cái chuyện rắc rối con không muốn nói cho mẹ trước, nhưng mà trước sau con cho mẹ biết thôi. Nhưng mà con cũng muốn ý là cho cái Hạnh nó ở xem mấy ngày xem thế nào con mới bảo mẹ. Nhưng mà cũng chưa được mấy ngày thì đã xảy ra chuyện rồi. Thì mẹ con kể chuyện cho mẹ biết là Hạnh ấy là cũng xuống chỗ nhà vợ con, xong là cũng làm khăng khăng với vợ con, chửi vợ con, xong là nhất thiết thì phải ở đấy. Con cũng nói đủ cách rồi, bảo là không ấy thì cho hai mẹ con Hạnh ra ngoài này ở đây. Thế là Hạnh cũng không đồng ý, cứ khăng khăng là ở cùng. Thế là con cũng nói với vợ con ấy, nói bảo suốt không nghe. Thế là về sau là con cũng gọi cảnh sát xuống và cùng làm nói chuyện với Hạnh là thôi thì cứ cho ở tạm thời một thời gian xem như thế nào, vì cũng có thằng Hiếu ở đấy con cũng nghĩ đủ rồi, thì thôi cho con ở gần bố, xong là xem yên ổn thì cho hai mẹ con ở một thời gian tạm thời. Xong là con cũng đưa con cho Hiếu đi học, thế là con đi làm. Thế là cũng không biết hai chị em ở nhà làm gì, không biết. Thế con về thì thấy bảo là mẹ với là Hạnh ra nhà ngoài này rồi. Đấy, như thế. Cho nên là hôm nay con cũng ra xem là chắc chắn là Hạnh ở trong đấy là cũng nói xấu một số vấn đề cho vợ con, chứ không thật sự là vợ con chẳng có cái ý gì đâu. Con ở chung thì con biết tính của vợ con, chắc là Hạnh vào trong đấy thì lười làm, hay là còn là muốn đè đầu vợ con hay như thế nào chẳng hạn thôi. Anh không biết đâu, anh hướng mắt. Anh đi làm xong là em ở nhà với chị ta bắt em làm đủ thứ việc, nào là chăn gà chăn lợn, nào là giặt quần áo, nào là đi lên rừng, làm việc nhiều lắm, anh không biết đâu. Hoặc là em ở nhà anh thì em mà nhìn anh ngẩng đầu lên nhìn anh một tí là chị ta lại, anh đi làm việc xong lại chị ta lại lôi em vào, lại quát em, lại chửi em, xong là ghi âm em, quay video em, bảo là em thề này thề nọ, em không, để em có mắt mà không được nhìn người một tí nào được, em cũng chịu. Cô mới vào ở mấy ngày mà làm ít việc nho nhỏ ở trong nhà, cô đã kêu ra. Thế là làm gì làm được cái việc lớn. Tôi cũng từ đầu tôi nói rồi, bảo là hai vợ chồng tôi đưa tiền cho cô đi, có thể là mua đất mua nhà ở chỗ khác để sinh sống, nhưng mà cô cứ đòi ở đấy. Thế cái việc nhỏ này là cô ở đấy cô cũng phải làm chứ,
vợ tôi làm gấp mấy lần, 100 lần việc đấy. Từ trước đến giờ có kêu ca gì đâu, cô đi vào mấy ngày mà cô làm cái việc con này là cô đã kêu rồi. Hai nữa là cô ở đấy, cô cũng còn phải ăn, tự dưng là ai cho ở tự nhiên như thế. Chẳng qua là thật sự là cô là còn vì đứa con thôi, chứ còn thật sự thì không bao giờ có liên quan đến hai vợ chồng tôi lên gì cả. Cho nên là cô cũng phải biết cái thân phận của mình một chút, chứ vợ tôi nhắc nhẹ những cái việc nhỏ là cô lại tự ái hay là như thế nào, thế này làm sao được. Đấy, mẹ xem con Hạnh như thế, cho nên là gây rối phức tạp vợ chồng con. Ở đấy đã ảnh hưởng đến cái tình cảm của vợ, tâm lý của vợ của con rồi, mà còn vẫn là còn muốn thắc mắc, vẫn còn thắc mắc cái gì. Đấy, cô Hành ạ. Đấy, vừa nãy thấy con tôi kể đấy, thì cô đi ở về nhà con trai tôi, con dâu tôi thì cô cũng phải làm ăn thôi, đi chỗ nào cũng vẫn phải làm. Thế động tí là cô lại lấy đứa con cô lấy thằng cháu tôi ra để dọa mẹ con tôi là không được. Thế còn cái Tuyết, con dâu tôi ấy, từ trước giờ ấy, nó làm dâu con tôi thì nó rất tốt, mà nó làm đủ, nó chịu khó. Chẳng qua là nó thử thách cái tấm lòng của cô như thế nào thì nó mới làm cho cô, để cô ấy biết là đấy là khổ hay sướng. Thế thì tôi đã sắp xếp nhà cho cô ở ngoài này, xong để cho cháu nó đi học nó gần gũi bố nó. Nhưng mà cô không thích, cô cố tình cô vào để phá hạnh phúc vợ chồng nó, thì nó phải làm cách đấy cho cô xem cô có chịu đựng được không. Chứ còn riêng con dâu tôi là từ trước bây giờ ấy, là nó tốt lắm, mà nó làm dụng giỏi, mà nó không bao giờ nói nặng một lời nào cả chồng cả với mẹ chồng bao giờ cả. Cô phải hiểu như thế. Thế rồi động tí là cô cứ dọa là lấy thằng con ra. Thế bản thân tôi cũng thấy khó xử thật. Thế là cô phải biết ở đâu thì ở, nhưng cũng phải có làm rồi mới có ăn. Thế đã sắp xếp một số tiền cho cô để cho vợ chồng nó bảo là thống nhất rồi. Nó vừa nó kể đấy, cho cô một số tiền để cô đi làm ăn, thì cứ để cho thằng cò ở đây nó học hành, nó gần bố nó. Mà cái Tuyết con dâu tôi nó có trách nhiệm với thằng cu chứ. Bác ạ, anh, bây giờ em có nói thế nào thì hai người cũng không tin. Bây giờ em cho anh lựa chọn, một là anh ở với chị ta ở trong kia, hai là anh con em cho anh lựa chọn. Cô cứ ngồi đàng hoàng nói em, cô phải đứng làm gì? Em nói là ai tin bao giờ đâu. Bây giờ ai cũng bảo là em là thế này thế nọ, xấu này thế nọ. Tôi nói với cô nhé. Bây giờ hai người nghĩ em là người xấu rồi thì em biết nói thế nào nữa. Cô còn muốn cái gì nữa? Tôi nói với cô đấy, bây giờ con nó đang học yên ổn rồi, cô còn lấy đứa con ra để mà đe dọa hai mẹ con tôi. Lúc thì bảo mang đi chỗ nọ chỗ kia, lúc thì mang đến, lúc thì mang đi thật xa. Cô thử nghĩ xem, làm như thế là chẳng khác lấy con về làm trò đùa. Tôi nói với cô nhá, nếu như cô còn không nghe tôi, không cho con yên ổn, cô muốn đứa con đi lang thang, xong là nó sau này nó không có nơi nương tựa để nó tâm lý của nó không được thoải mái, thì nó gây ra nó chạy trốn hay nó đi xã hội đen là lung tung, thì cô thử nghĩ xem. Cái thứ hai nữa là bây giờ tôi nói với cô tiếp là nếu như cô thật sự không nghe tôi thì tôi cũng chỉ chọn vợ tôi thôi. Còn Hiếu hôm nay thứ 5 rồi, mai thứ 7 chủ nhật tôi sẽ đón nó về, xong cả tôi sẽ nói với con bảo là cô đấy là cứ gây chuyện nọ chuyện kia. Bố đã cho con ăn học cẩn thận rồi, nhưng mà cũng việc này là do mẹ làm ra đấy. Tôi sẽ nói với con như thế, xong là tôi sẽ nói với con bảo là nếu mẹ cứ gây Hiếu này thì cứ cho con đi theo mẹ. Sau này con lớn rồi, con
trưởng thành rồi con suy nghĩ, đến lúc đấy con hắn về ở cùng bố hay cùng mẹ đấy là tùy con chọn. Mà tôi cũng sẽ nói với con, nếu con không đi theo mẹ cứ ở cùng tôi để tôi nuôi dưỡng, và sau này lớn lên tôi sẽ gả vợ cho, xong là tôi sẽ có tìm làm nhà cửa các thứ cho con ở đàng hoàng. Còn cô cảm thấy không được đấy, cô thì từ trốn đi. Đấy, con trai tôi vừa nói với cô như thế đấy. Bây giờ cô lúc nào cô cũng đe dọa để lấy con đi. Thế bây giờ cô lên đây phá vỡ hạnh phúc của vợ chồng nó, thì cô thử xem thiên hạ đây có ai như thế như cô không? Hết lần được, hết lần này đến lần khác cô còn muốn, hôm nọ như con dâu tôi kể đấy, còn muốn là chiếm đoạt cả tài sản nữa cơ. Thế bây giờ cô thử xem, nó đang học đang hành ở đây thì để cho nó ở đây với con trai tôi, đằng nào cũng cháu của tôi, thì tôi bảo vệ cho nó ăn học, nuôi lớn, nó trưởng thành. Bây giờ cô cứ nay dọa mai dọa, thế thì tâm lý của đứa trẻ nó lúc rồi nó sinh ra nó khác, thì lúc cái cô ân hận. Bây giờ cô cứ suy nghĩ đi, con tôi với con trai tôi nói như thế rồi thì thôi, tùy cô phải suy nghĩ cho nó chín chắn đi. Cô đi hoặc là cô tìm công việc gì làm, chứ còn cô cứ lúc nào cũng đe dọa như thế. Cháu không để yên đâu. Cô bà Tuyết kia là bà đi sau cháu ấy chứ bác. Cháu là người yêu anh Hướng trước mà. Cháu còn không kể công, cháu tự một mình. Cháu đẻ con ra và nuôi con đến tận bây giờ, nuôi con lớn đến tận bây giờ, cháu còn không kể công. Thế mà bác bảo cháu không có quan hệ gì với nhà bác. Tính ra là cháu là con dâu trưởng nhà bác. Cháu là người đến trước, bởi vì cháu với anh Hướng yêu nhau trước, xong với anh Hướng chính là người phản bội cháu. Cháu còn không nói. Cháu thử nghĩ bản thân cháu xem nào, yêu trước nhưng mà cháu bỏ đi như thế hàng hơn chục năm. Cháu đẻ ra thằng Hiếu là bác với thằng Hướng là cảm ơn cháu, nuôi nó trưởng thành, nó lớn được hơn chục năm nay rồi, nhưng mà cháu khắc tự bỏ nó đi. Bỏ đi thế thì nó chờ đợi hơn chục năm liền nó mới lấy vợ. Thế thì cháu bảo là cháu yêu nó sao cháu cũng về với nó. Đến hơn chục năm rồi cháu cũng tha cơ nữa, thế là cháu mới quay về trở về để tìm bố, tìm chồng, làm sao cho phép được. Thế còn cái Tuyết thì nó đăng ký kết hôn hợp pháp, giờ này cháu còn đòi tranh giành chồng của cái Tuyết thì riêng lương tâm bác không cho phép. Bây giờ bác chỉ nói với cháu là chỉ chấp nhận thằng Hiếu thôi, còn cháu thì không thể chấp nhận được. Bác từng nói từ đầu rồi cơ mà. Cô Hạnh, cô vẫn còn thích để tôi nói với cô nhé, con thì cô nuôi lớn mười mấy năm rồi, nhưng mà lúc cô có con với tôi ấy, cô có nói cho tôi biết đâu, nói cho mẹ tôi biết đâu. Đến giờ này cô mới mang con lên tìm bố, thì điều đó chính xác con tôi cũng chấp nhận. Nhưng mà bây giờ cô có ý đồ gì tôi biết trong bụng của cô rồi. Mà vừa nãy mẹ tôi vừa kể đấy, cô còn vào trong đấy nói cho vợ tôi nghe thấy, bảo là cô muốn chiếm đoạt tài sản của gia đình tôi, với lại nhiều cái. Cho nên là cô thử nghĩ chắc chắn là cô có vấn đề thì cô muốn về đây là mang đứa con về lợi dụng những cái việc xấu, chứ thật sự cô không phải là cái người chân thành đâu. Cho nên là cô, nếu cô còn như thế, cô suy nghĩ cẩn thận đi, không cô sẽ rơi vào pháp luật đấy. Tôi chưa nói cô nhé, lấy xe của tôi đi, bạn tôi lúc đấy tôi đã nể rồi, chơi thân với nhau, quen biết với nhau, tôi đã chấp nhận tôi mất xe, tôi không tiền áo cô.
tôi cũng nhờ công an truy nã tôi tìm thôi, chứ còn thật sự tôi đủ khả năng tôi xử lý cô ấy vào pháp luật đấy. Cho nên là cô phải hiểu đấy, chứ không phải là tôi không nói là cô cứ nghĩ là tôi không biết làm gì đâu. Thế bác ạ, cháu cũng biết là cháu trước đây với anh Hướng yêu nhau, cháu có mang xe của nhà bác đi bán, thì cháu có lỗi, xong là cháu với cố để nuôi con của cháu lớn để về trả ơn cho nhà bác, trả ơn cho anh Hướng. Bây giờ cháu cũng không có cái gì cả, cháu bác viết một cái di chúc cho con của cháu thừa kế tài sản, xong là cháu sẽ ra đi, cháu không ở đây làm phiền bác với anh Hướng nữa. Cô nói thế mà nghe được á? Bảo viết di chúc, bây giờ cô cứ để thằng Hiếu ở đây với mẹ con tôi cho nó ăn học đến nơi đến chốn. Rồi những cái tài sản này sau này là cũng của nó chứ còn của ai. Nhưng mà giờ này là tôi chưa viết di chúc cho cô được. Nhưng mà cháu phải tận mắt chứng kiến, mắt của cháu nhìn thấy bà viết ở đây thì cháu mới yên tâm để cháu ra đi để làm việc của cháu. Cô nói Đi làm việc ở một nơi xa cháu mới yên tâm ra đi. Không thì đằng nào anh Hướng với chị Tuyết ở trong kia, chị Tuyết cũng có đẻ con được đâu. Đằng nào mai kia con của cháu ở đây chả phải thừa kế tài sản này, không thì là ai thừa kế, bà để dành cho ai à? cháu tôi vẫn để thừa kế cho nó, nhưng mà bây giờ thì chưa đến lúc. Cô phải hiểu thế. Vì bây giờ nó còn nhỏ, đang học đang hành, xong rồi mới là chưa, lương tâm tôi chưa cho phép mà để viết di chúc cho thằng cháu vẫn cứ ở đây, khi nào bà đợi, khi nào bác đồng ý viết di chúc cho con của cháu thừa kế tài sản của nhà bác thì cháu sẽ đi, và cháu sẽ ở đây, gặp bác sẽ bảo anh Hướng về đây ở với cháu, không thì cũng yên với cháu đâu. Làm sao mà lại vợ chồng nó lại tách rời ra để ở với cô được? Con xin lỗi mẹ, tôi biết ngay mà cô có cái ý đồ tham lam rồi, vừa mới về đấy thì đã đòi viết di chúc nọ kia rồi. Tôi không phải nói nhiều lời với cô nữa, mẹ cũng không cần phí lời nói với cô nhiều nữa. Cô là con người chắc chắn là cô có ý định rồi, xấu rồi, cho nên mới về làm cái đấy. Tôi nói luôn với cô, thôi thì bây giờ cô cứ đòi hỏi nó cái kia, thôi tốt nhất là cô đưa lại mình Hiếu đi đâu đi. Đúng là con tôi thật, nhưng mà thôi sau này nó lớn nó biết bố thì nó khác về. Chọn miễn làm sao cô đưa đi đâu đi, miễn đừng cho nó vào vi phạm pháp luật là được, cho nó ăn hoặc đàng hoàng là được. Còn thiếu tiền thì tôi sẽ ủng hộ tiền cho cô nuôi dưỡng thằng Hiếu học thành người thế thôi. Sau này nó lớn nó thích ở với cô thì ở, thì quay về với tôi thì quay, chứ còn thật sự bây giờ cô cứ thắng mát ngọc kia như thế đâu. Tốt nhất là cô gói quần áo đi về khỏi nhà tôi đi, tôi không cần nói nhiều với cô nhé, nói ít thế thôi. Đấy, con trai nói thế thôi. Bây giờ lựa chọn của cô này, tôi hết cách rồi. Tôi cũng hiểu lòng cô đủ kiểu rồi, nhưng mà cô vẫn quyết tâm hết cách nọ đến cách kia thì thôi đấy. Hướng đã nói như thế rồi thì cô cứ theo lời của Hướng là tự tiện mà đi, còn tôi cũng không giữ cô nữa. Đúng lên mẹ. Bác ạ, với lại anh Hướng, hai người đã nói như thế thì cháu xin bác cho cháu ở đây 2 hôm nữa. Hôm nay là thứ 5, ngày mai là 6, thứ 7 để con đi đón con của cháu về, xong là cháu sẽ cho con của cháu tạm biệt bác và anh để đi một nơi làm ăn thật xa để hỗ trợ gần hai người nữa. Bởi vì hai người ở đây thì lúc nào cũng bảo là cháu là người xấu thế này xấu thế nọ thì cháu cũng không ở đây nữa. Anh Hướng ạ, anh đã coi trọng vợ của anh hơn là con đẻ của anh ruột bỏ con của anh thì anh cũng em cũng không có ý kiến gì nữa. Anh cho em ở đây 2 ngày, đến thứ 7 thì em đón con về, xong là đến đấy em sẽ ra đi.
em không ở đây làm phiền ai nữa. Thôi bây giờ tôi cũng nói cho cô như thế, nói bao nhiêu cũng quanh quẩn mấy câu đấy thôi. Tôi không phải là tôi bỏ con của tôi với vợ của tôi. Ý tôi nói là cô đi đâu đi, cho thằng con vẫn cứ học ở đây, còn không thì cô không nghe tôi nữa thì ngày mai thứ bảy tôi sẽ đón con về, xong là tôi sẽ kể hết cái chuyện cô nói cô làm cho Hiếu biết. Rồi nếu cô nhất định không nghe thì cô cứ mang cả con đi đâu đi thôi. Bây giờ tôi cũng hết cách nói với cô rồi, tôi không thể ngồi đây nói chuyện suốt với cô được, tôi cũng còn phải đi làm. Thôi mẹ, việc này thì con cũng nói với mẹ là bây giờ anh mẹ con cũng bàn thế thôi. Còn thằng Hiếu ấy thì nếu mẹ nó nhất quyết đưa đi thì cứ cho đi, sau này nó lớn lên nó biết nó có đức có hiếu thì nó về thì mẹ con mình thôi, cứ làm gì nữa. Biết là thương con cháu thật, nhưng mà Hạnh cương quyết như thế thì con cũng không chấp nhận theo ý của Hạnh được. Cho nên là mẹ ở nhà cứ nói chuyện như Hạnh với Hạnh, còn bây giờ con cũng đi làm thôi, còn vợ con đang bán hàng ở dưới chợ nên cũng không ngồi đây nói suốt như thế được. Thế thì con cứ đi làm đi, để Hạnh ở đây xong mẹ sẽ giải quyết việc này. Còn đã nói hết lời rồi thì con thôi, bây giờ con cứ đi làm cho nó kịp thời gian công việc của con thôi. Mẹ thấy bức xúc những cái chuyện này quá nhiều rồi. Đấy, cô nghe mẹ tôi nói thế rồi thì cô bảo xin ở 2 ngày, đúng 2 ngày thôi nhé. Còn từ mai về đi con về thì cô cứ đi, đừng quay lại về nhà đây nữa, với vào trong quấy nhiễu vợ tôi nữa. Ở đây thế thôi, tôi cũng lắp ráp các thứ rồi, cô làm việc gì tôi biết hết, chứ còn cô không nghĩ là đơn giản như cô nghĩ đâu. Vừa về xong cái cô muốn đòi hỏi cái nọ cái kia, biết đi chút nọ kia, nên là cô không bao giờ cô mơ được cái việc đấy đâu. Trước đây đấy cô đã lừa tôi một lần rồi, lần này làm gì còn có lần thứ hai nữa. Cô đừng mơ tưởng như thế, tôi nói thế thôi, cô thử hiểu đi. Thôi mẹ ở nhà nhé, đừng có nghe lời thì cô ta thế nào mẹ theo lời không là mẹ là biết nọ kia ý vào nhá, con không đồng ý là không được đâu nhé. Con cứ yên tâm đi làm. Mẹ nhớ nhá, không được nghe những gì cô ta bảo làm không hợp lý thì không được nhé. Nhà con đang cam hết rồi, những cái gì con còn theo dõi trên điện thoại ấy. Con cứ đi làm, nên nếu có gì cô ta mà làm chuyện gì thì mẹ phát hiện cho con. Vâng. Bác này, cháu nói với bác, cháu bảo bác không biết thì không có gì sai đâu, bởi vì bác thì mai kia bác bây giờ bác cũng có tuổi rồi thì bác cũng tài sản của bác mai kia cũng để cho cháu thôi, chứ còn chị Tuyết với anh Hướng thì không có con đâu. Bác thì cháu nói như thế, anh Hướng thì anh Hướng không chịu nghe, anh Hướng cứ nghe chị Tuyết xui thôi. Bác cứ nghĩ thử xem. Cháu cứ yên tâm đi, cái chuyện này bác rất suy nghĩ, bác rất lo liệu sau này. Còn nếu mà cháu thiện ý cứ để thằng cò ở đây thì sau này tài sản này cũng của nó thôi chứ chẳng của ai cả. Nhưng bây giờ là còn với vợ nó với Hướng, hai vợ chồng nó yêu nhau tha thiết. Bây giờ mà bác viết di chúc bây giờ bác không viết cho được, vì là tài sản này tất nhiên là tài sản của thằng Hướng, của bác, thì sau này cũng cho thằng Hiếu thôi. Thế nhưng mà phải cho nó ở đây, nó ăn nó học. Thế bây giờ cháu có bảo bác viết, bác không được viết được bây giờ vì là nó còn nhỏ.
Bác cứ Ai suy, nữa là- bác cứ suy nghĩ đi bác cứ suy nghĩ đi. 2 ngày nay cháu còn ở 2 ngày nữa. Bác cứ suy nghĩ. Thì cháu cứ ở đây thì cứ ở, bác vẫn cho bác cháu ở đây cơ mà. Còn riêng di chúc thì bác chưa biết trong thời điểm này được. Còn 2 ngày nữa cái di chúc cháu bảo bác biết đấy, thì còn 2 ngày nữa cháu nghĩ là bác cũng không nỡ một lòng nào để cháu đưa đưa con của bác, cháu nội của bác ấy đi lang thang ở ngoài đường đâu. Cháu rất là muốn bác suy nghĩ lại. Cảnh sát gọi đến rồi. Alo, cảnh sát chứ à? Đúng rồi, chị Tết à? Vâng, nãy chị gọi em không thấy em nghe máy. Em vừa họp xong, bây giờ mới nhìn thấy chị gọi thì em gọi lại luôn. Có Vâng. gì không chị? Chị cho chị hỏi tí là không biết là bên cảnh sát điều tra về chỗ người yêu cũ của chồng chị ấy là có tí manh mối gì không cảnh sát? Cái việc này hả? Dạ vâng, hôm trước em xuống để giải Hiện quyết. tại thì bọn em cũng đang tiến hành điều tra rồi, thì là ở bên à, chỗ chị Hạnh ấy thì là cũng có một chút manh mối. Thực ra thì chị Hạnh này ở quê thì cũng danh tiếng cũng không tốt lắm đâu, không có chơi bời. Cho nên là chị cứ có gì chị cứ cẩn thận một chút nhé. Vì bọn em đang củng cố hồ sơ nên là cũng đang điều tra chưa rõ ràng lắm. Thế à? À, Gọi là đang có chút manh mối gì? đúng rồi. Thế à? Vâng, thế thì chị rất cảm ơn. Thế thì bây giờ chị có tí việc muốn nhờ bên cảnh sát thế này. Là từ cái hôm mà em xuống chỗ chị làm việc ấy, thì chị ta cũng đã ký kết vào hồ sơ rồi, biên bản rồi, nhưng mà hôm trước thì chị ta đi lấy lá sắn cho cái cho chị, thì chị ở nhà thì cho chị ta đi lấy, thì chị cũng cảm thấy không thấy yên tâm ấy, sợ chị ta có mưu mô gì, thì chị cũng mò đi theo, thì thấy chị ta đang nói là bảo là đang như kiểu là giả vờ làm tốt với chị ấy, xong là để chiếm đoạt này kia. Thế là may mắn quá chị là nghe được, xong là chị dọa chị ta, xong là ghi âm được rồi, xong là bây giờ chị đang bảo là cái đoạn ghi âm này bây giờ không biết là gửi cho bên cảnh sát có được không nhỉ? Được rồi, có việc như thế thì tốt quá. Vâng. Thì cứ gửi qua cho em đi để có gì em củng cố xong rồi điều tra xem rõ ràng như thế nào. Có gì nếu mà nhưng mà bây giờ cái quan trọng nhất là chị cứ giữ khoảng cách an toàn cho chị Hạnh đã. Vâng. Rồi khi bọn em điều tra nếu mà rõ ràng thì bọn em tiến hành làm việc. Thế thì bây giờ chị sẽ gửi qua Zalo cho cảnh sát nhé. Xong là chú chị Hạnh ấy, chú người yêu cũ của chú cô Hạnh ấy là người yêu cũ của chồng chị ấy, là hôm trước xảy ra chuyện như thế, chị nghe được cái như thế, xong là chị bắt cô ta nói lại, xong chị quay cả video ghi âm nữa, xong là hôm qua là chị đuổi chị ta đi rồi. Đuổi đi rồi gì? Đuổi đi ra khỏi nhà rồi, nhưng mà đi thì cô ta không chịu đi rời khỏi khu vực này đâu, tức là mẹ chồng chị lại vào đây, xong là không biết thế nào, bảo thấy chị ta, thấy mẹ chồng chị bảo là gặp bên đường, xong rồi chị ta nói dối chị, bảo là chị đuổi ra cô ta ra khỏi nhà, cô ta bảo là cho cô ta xin đi mua thuốc này kia, nhưng mà không biết thế nào lại gặp mẹ chồng chị bên đường ấy, xong là với mẹ chồng chị sang nhà, xong là hai người nói này kia, nói nhiều thứ lắm, bây giờ chị chẳng muốn kể, xong là chị cũng bảo là thôi thì
Mẹ chồng chị cũng nói bảo kiểu còn thằng cháu ấy, xong mẹ chồng chị cũng nói này nói kia, xong là chị cũng bảo thôi thì đi ra nhà ngoài kia ở, xong là hôm nay chồng chị cũng đi ra ngoài, không biết là đi giải quyết, không biết là có như thế nào chị cũng không nắm được. Chồng chị sáng nay đi rồi. Vâng rồi, cái này chị cứ từ từ bình tĩnh nhá, xong rồi có Vâng. gì bọn em điều tra rõ ràng thôi, có gì bọn em sẽ can thiệp vào cuộc sống luôn. Vâng. Thế thì bây giờ chị không biết nói gì hơn nhé. Trước hết thì chị cũng xin cảm ơn bên cảnh sát các chú đã giúp đỡ chị. Thì bây giờ có chút manh mối như thế này là chị cũng thấy yên tâm rồi. Xong là bây giờ chị sẽ gửi cái đoạn ghi âm này cho các chú để lưu giữ vào đấy, xong là để có thêm bằng chứng nhé. Vâng, vâng, Vâng vâng. Thế cảm ơn em nhé. Có gì thì giúp đỡ chị nhé. vâng, vâng, Vâng vâng. Vâng vâng. Chào em. Biết ngay mà. Biết ngay. Cô ta không bao giờ phải người tốt. Người tốt thì đã không bao giờ cố ý như thế. Thấy người ta vợ chồng đàng hoàng mà. Lấy thằng con ra. Kệ bà có con rồi bà muốn làm gì cũng được. Được rồi, gửi xong rồi. Này là yên tâm à. Chuyện này mà anh Hướng mà biết được thì thôi, nhưng mà cảnh sát bảo là đang điều tra chưa rõ ràng thì bây giờ mình cũng chưa dám nói với anh Hướng đâu. Nhưng mà có gì rõ ràng cảnh sát ở đây cảnh sát không biết bảo. Được rồi, tôi xem cô như thế nào. Cho mẹ với lại anh Hướng tự giải quyết rồi mình sẽ xen vào. Có gì nữa anh Hướng cần giúp đỡ thì giúp đỡ, động viên anh Hướng. Đi coi tay đi. Là cái cuốc cực cao đấy, nhiều khó. Cái này vỏ rộng.
nhưng mà cái người miền Việt em không đi. Đây anh bảo tí. Anh qua nhà gửi trên đây chứ. Tất xong chưa em? Anh em vào rửa tay đã nhé. Cái này hỏi hướng cái ta nói gì. Gửi chân tay à? Vâng. Em chuyển cái cài cho nó. Sao? Thế là thế nào vậy? Như nào? Có ổn không? Nóng thế. Chuyện thế nào rồi anh? Nóng ha. Chuyện thế nào rồi? Vâng. Có ổn không? Dạ, anh Cô anh đừng ngồi đây, quần trắng của anh không được. nói chuyện với em tí. Thế là thế nào? Cô Hạnh cô có chịu rời đi không hay là còn cố tình ở nhà? Hôm nay anh ra ấy, gặp cô Hạnh với lại mẹ anh. Thế là cô Hạnh thì anh cũng không giấu gì em. Cô Hạnh cô có ý đồ xấu. Bây giờ anh biết rồi. Là nó ý đòi hỏi là anh phải ra đấy ở cùng. Còn như thế nữa. Thì anh thấy thì vẫn câu hôm nọ, vẫn câu cú đúng không? xong là những cái việc khác phải chia tài sản các thứ không nói, nhưng mà là nó bảo là em hôm nọ cái mẹ nói bảo là cô ấy cô muốn đòi hỏi chia tài sản, muốn cướp chồng. Như thế là cái việc đấy sao em không nói cho anh biết. Hôm nay ra ngoài thấy mẹ nói với lại bảo em mai em còn đi mò bắt được quả tang vào đấy. Thế những cái chuyện đấy thì sao em không nói cho anh biết để anh đuổi cô ấy đi sớm. Em còn chưa đuổi được nữa là anh sao đuổi được? Thế là hôm nay anh cũng nói vòng vo dài dòng, thế là anh cũng bảo là cô không ngờ được thì cô trốn đi không quay lại về tôi nhìn thấy nữa. Hoặc là nói lâu thì anh cũng đi làm cho anh. Cô ấy trả lời thế nào? Cho mẹ ở đây nói sau. Xong rồi, đấy là cô ấy cô bảo bây giờ nếu như anh không chấp nhận được ra ở với cô ấy, không còn yêu cầu là viết di chúc chia tài sản này cho con nữa cơ. Đấy, anh thấy hôm nay anh thấy lòng dạ của con này như thế. Thế về sau anh với mẹ anh không bao giờ đồng ý. Xong bây giờ cô còn nói mà thế bây giờ anh chọn vợ hay là chọn con trong hai trường hợp đấy. Thì anh đương nhiên là anh phải chọn vợ rồi. Con thì anh vẫn chọn nhưng mà thật con thì bây giờ là càng ngày càng cũng lớn rồi, chẳng qua thương con là nếu con không ở đây không được ăn học thì sau này sẽ thiệt con đấy thôi. Mà về sau anh nói rồi bảo là cô cứ làm khó như thế thì thôi, cô có mang con đi đâu thì mang thôi. Không phải thanh minh nữa anh ạ, em Vâng. chả muốn nghe chuyện này nữa. Cho nên là anh cũng thấy Rồi từ từ anh sẽ biết rõ. nhưng mà là anh biết rồi, ý của anh Hạnh này không phải là người tốt. Từ đợt trước thì anh cũng nghi rồi, vì tại sao là con mười mấy năm bây giờ chắc chắn đưa con về thì có một vấn đề rồi, chẳng qua cái đấy mình cũng chưa nói ra luôn thôi, mà trong lương tâm mình cũng nghĩ ra một phần rồi. Anh ạ, bây giờ không cần phải nói nữa. Ừ. Anh cứ chờ thời gian. Em với anh cùng nhau thời gian phải trả lời tất cả. Em Vì yên tâm đi. con người cô Hạnh nó như thế nào thì thời gian sẽ trả lời. Bây giờ nói chung thì mình bảo là cô ấy xấu thì mình cũng chưa nhìn thấy là cô ấy xấu ở chỗ nào, cô ấy tốt thì cũng chưa thấy tốt ở chỗ nào. Nói chung thì bây giờ mình cũng cùng nhau để mà chờ đợi xem thời gian trôi qua xem đến đâu. Và em cũng mong anh là cũng nói với mẹ bảo là thôi thì bây giờ cô Hạnh cô cố tình như thế
thì mẹ cô Hạnh đang ở nhà ngoài ấy, thì nói thật ra thì tài sản hay là cái gì của gia đình anh thì thật ra thì em cũng với anh là vợ chồng, nhưng mà em cũng không phải là tài sản hay là cái gì đối với em thì nói thật ra với anh thì nó cũng chỉ là vật ngoài thân thôi, còn quan trọng nhất là vợ chồng mình. Đúng đấy, vợ nói thế. Tình cảm rồi là lối sống, rồi là tôn trọng nhau, rồi là hiểu nhau, rồi giúp đỡ lẫn nhau, thì mình có sức khỏe rồi là mình có tấm lòng tốt rồi là tất cả mọi thứ thì sau này tài sản nó cũng sẽ có thôi. Vâng. Còn đối với em ấy, thực ra thì số của em khổ từ xưa rồi, thì em chỉ có mong làm sao thì mình luôn có sức khỏe và có một cái mái ấm để mà mưa nắng, để có chỗ che mưa che nắng là đủ rồi. Đối với em như thế là đủ rồi. Còn đối với em thì thực sự anh là một người rất quan trọng đối với em. Đấy, thế thì bây giờ thì cô Hạnh cô ra điều kiện như thế thì cái đấy thì do anh lựa chọn thôi, em cũng không bao giờ em phải nói là Hôm nay anh cũng ép anh phải làm thế này hay là phải chọn con hay không phải phải. chọn em thế này thế kia cả. Đây là không phải em là ép, thật sự là mình cũng phải nghĩ vì con Hạnh này con ấy lên thì chắc chắn nó cũng phải có vấn đề. Tôi không nói vấn đề đấy, em đã nói với anh rồi. Cho nên là mình cũng Bây giờ anh với em chỉ là cảnh giác, bây giờ mình không nói về vấn đề đấy nữa, mình cảnh giác đi, luôn luôn cảnh giác, mình không được chủ quan. Với lại anh cũng nói với mẹ là không được chủ quan. Thì tài sản của anh như lúc nãy em vừa nói thì tài sản của gia đình anh thì như thế nào đấy thì em cũng không biết, không hiểu, và em cũng không muốn tham gia vào anh ạ. Tí nữa thiên hạ người ta cũng nói bảo này kia, nhưng mà em chỉ góp ý anh thôi. Em chỉ sợ mỗi cái là nhớ đâu thì mẹ cũng có tuổi rồi đấy, thì anh thì ở đây thì nhớ đâu cô Hạnh cô ấy lại có những cái lời nào nói để mẹ nghe được, thì lúc đó thì mẹ lại theo lời cô Hạnh, thì lúc đó thì em sợ gia đình anh mất mát thiệt thòi thôi, chứ Hôm còn nay em không có ý gì cả. Hôm nay em anh chỉ cũng nhắc nhở như thế thôi. hôm nay anh cũng dặn mẹ rồi. Thế Tất cả những cái gì mà hai mẹ con không được đồng ý thì cô Hạnh nói mình không được đồng ý thì mình không có thể chấp nhận được. Thế thì thời gian này anh cũng phải là thường xuyên, anh cũng phải là đi làm nhưng mà anh phải gọi điện cho mẹ, anh cũng phải về quan sát. Nếu mà anh không vào nhà thì anh phải quan sát nhà cửa mình xem thế nào, nhưng mà anh có cam rồi. Vâng, nhà anh lắp cam. Thế thì được rồi. Xong anh bảo là cô bà xin ở 2 ngày. Cái gì? Bà xin ở 1-2 ngày. Xin ở 1-2 ngày xong cô ta đi á? Vâng, cô bảo chờ con đi học thứ Bảy Chủ nhật về, xong là gặp con, xong là nói chuyện cho con biết. Cô ta hứa như thế à? Ở 1-2 ngày à? Vâng. Thế là anh cũng bảo thôi thế thì để xem thế nào anh. Thế thì cô cứ ở đây đi chờ thứ Bảy Chủ nhật anh đi đón con về, xong là nói cho con biết, xong là cô đi đâu thì đi. Xong là anh bảo đấy, nếu 1-2 ngày đó cô quyết định mang con đi, tôi không về ở với cô thì không làm di chúc biết tài sản cho cô, thì cô không đồng ý thì cô mang con đi đâu thì đi thôi. Đấy, anh cũng hết cớ, anh cũng nói thế à. Bây giờ em cũng nói chung thì chuyện quá khứ, nhưng mà bây giờ nó lại xảy ra với lại hiện tại thì thôi, thì vợ chồng mình cùng nhau lắm. Vợ phải hiểu biết và thông cảm cho anh nhé, cho chồng nhé, chứ còn không thì em cứ không lập trường, rồi em là vợ cứ lại không bình tĩnh này. Không, mình phải lập trường chứ, trong việc như thế thì nghi anh nọ kia, rồi là anh em mình vợ chồng mình phải không đoàn kết với nhau, lại mất hạnh phúc với nhau đấy, do bên ngoài. Thế thì anh phải nhớ là về gọi điện cho mẹ các thứ cảnh giác nhé. Mà em muốn luôn luôn cảnh giác anh ạ. Bây giờ em cũng không thể nào lơ là chủ quan được. Nói chung là bây giờ vợ chồng mình đều cùng nhau cảnh giác, cùng nhau bàn nhau, cùng nhau bảo nhau, chứ mình không để kẻ xấu để lợi dụng mình nọ kia để mình tan vỡ hạnh phúc đâu nhá. Về nhà nấu cơm ăn đi. Em lấy ca này em đi luộc. Vợ chồng mình về làm cơm ăn đi, vợ không phải suy nghĩ gì nhiều nữa nhé.